Trong video này thì mình sẽ chèn lại những hình ảnh hoặc là những video cũ của Jorge Martin. Tại vì từ đầu mùa giải đến bây giờ đâu có thi đấu trận nào một cách hoàn chỉnh đâu, cho nên anh em cũng hết sức là thông cảm ha. Đoạn nào không có hình hoặc là hết hình rồi thì anh em chịu khó nhìn cái mặt của mình. Và anh em cũng đừng quên là hãy nhấn nút đăng ký kênh YouTube của mình để chúng ta cùng bắt đầu hành trình mới. Nói thiệt với anh em chứ không có chuyện nào mà nó vừa bi vừa hài như chuyện giữa Jorge Martin và Aprilia trong mùa giải MotoGP 2025 này. Có bi, có hài, có bi. Martin thi đấu mới chỉ một trận cho Aprilia thôi, nhưng mà đã gây chấn động, gây xáo trộn nội tình của Aprilia trong những tháng ngày vừa qua. Trước hết thì sau cái trận Le Mans thì Martin tuyên bố là sẽ kích hoạt cái điều khoản rời khỏi Aprilia khi mà mùa giải này kết thúc. Tại vì sau 6 trận đua, tức là tính từ đầu giải cho đến trận Le Mans, nếu như mà chiếc RSCP và Jorge Martin không có thành tích gì đặc biệt thì Jorge Martin sẽ tìm bến đỗ mới. Sau đó thì có vẻ như là chuyện êm xuôi được một tí khi mà cả hai cố gắng tìm tiếng nói chung. Nhưng mà đến trận Hà Lan vừa rồi thì Jorge Martin mặc dù không thi đấu, mặc dù Marc Marquez giành chiến thắng rất vẻ vang, rất xuất sắc ở TT Assen, mặc dù Max Verstappen không hoàn thành được trận GP Áo, nhưng mà Jorge Martin lại là nhân vật chiếm sóng MotoGP khi mà người quản lý của tay đua này là Alberto Valera đã nói là Jorge Martin sẽ tự do ở mùa 2026 và Repsol Honda, xin lỗi các bạn, Castrol LCR Honda sẽ là một lựa chọn mà chúng tôi đang cân nhắc. Thực sự thì nó giống như là một cơn mưa giữa một bầu trời khô cằn, giữa một miền đất mà chúng ta chỉ muốn hít thở không khí drama mà thôi. Hay là nó giống như là một quả bom nổ tung giữa bầu trời vậy. Nổ to hay nổ nhỏ thì chúng ta sẽ còn chờ thời gian trả lời. Nhưng mà về cơ bản thì Jorge Martin coi như là đã tự tuyên bố, ở đây mình nói là tự tuyên bố mình sẽ là tay đua tự do từ mùa 2026. Cho dù là mới chỉ thi đấu có một trận cho đội đua mà anh đã ký hợp đồng vào tháng 9 năm ngoái. Nhắc lại chuyện cũ một tí thì mình có nói là việc mà Jorge Martin ký hợp đồng với Aprilia giống như là bác sĩ bảo cưới vậy anh em. Giống như là bác sĩ bảo cưới vậy đó, không khác gì cả. Kiểu như là bị ruồng bỏ rồi sau đó muốn có một bến đỗ mới thì Jorge Martin đã vội vàng ký với Aprilia. Cho dù là vẫn còn đam mê, vẫn còn rất nhiều khát khao, nhưng mà tự nhiên lại ký với Aprilia. Chưa bao giờ đủ thế lực, đủ sức mạnh để mà cạnh tranh với Ducati trong những năm vừa qua, cho dù đã cố gắng rất là nhiều. RSGP vẫn là một chiếc xe có thể mang về chiến thắng, nhưng mà gọi là hết tuần này đến tuần khác vừa chiến thắng vừa đứng ở trên bục podium thì thực sự là chưa phải là đối thủ của chiếc Desmo GP 24 và 25. Kiểu như là Jorge Martin muốn có vị thế của một tay đua nhà máy Factory Rider, nhưng mà coi như là cuộc đời đã vả lại vào mặt của Jorge Martin những cú vả vô cùng đau đớn. Đầu tiên là pha ngã ở Sepang. Pha ngã đã dấy lên rất nhiều tranh cãi giữa Aprilia và Michelin, rồi sau đó nghỉ thi đấu rồi quay trở lại ở trận Qatar, rồi lại kém may mắn khi mà bị Fabio Di Gian Antonio tông vào ở phần sau lưng, dẫn đến là phải nghỉ dài hơn nữa, mất rất là nhiều thời gian để hồi phục. Trong thời gian đó thì Aprilia và đầu tàu Marco Bezzecchi cũng đã có một podium và một chiến thắng rất là oanh liệt ở GP nước Anh. Sau trận GP Anh thì Massimo Rivola tuyên bố là chiếc RSGP vẫn đủ khả năng để chiến thắng và chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để mà giữ Jorge Martin lại. Rồi bây giờ sau khi mà Jorge Martin tuyên bố là rời Aprilia vào cuối mùa giải năm nay, đồng nghĩa với việc là trở thành tay đua tự do từ mùa 2026, thì
Aprilia đã có những phản ứng như thế nào. Thực sự thì lúc đó Aprilia cũng chỉ muốn là giữ một thái độ trung dung và im lặng, nhưng mà Carlo Escapelleta là CEO hiện tại của MotoGP của Dorna thì nói là chúng tôi sẽ không đăng ký tay đua nào còn hợp đồng với các đội đua. Tức là nếu Jorge Martin vẫn còn hợp đồng với Aprilia thì anh sẽ không được đăng ký tham gia MotoGP 2026. Rồi, sau đó thì Massimo Rivola mới đăng đàn trả lời: chúng tôi muốn giữ một thái độ trung dung, trung lập. Nhưng mà sau khi nghe Espargareta nói như vậy thì chúng tôi đã quyết định là nếu như Jorge Martin muốn đi tới tòa thì chúng tôi cũng không ngại gì cả. Anh em cũng biết là Piaggio là công ty mẹ của Aprilia, và nhắc đến Piaggio Group thì họ có tiềm lực về kinh tế, về luật pháp. Dĩ nhiên là đội ngũ luật sư của Piaggio thì sẽ vượt trội hơn rất là nhiều so với đội ngũ luật sư của Jorge Martin hay là của người quản lý của mình, hay là công ty của người quản lý Alberto Valera đó. Nên là khi mà ra tòa thì dĩ nhiên là Aprilia sẽ có lợi thế ở khía cạnh là tiền bạc, luật sư, nguồn lực, tài chính để mà chơi đến cùng với Jorge Martin. Nhưng mà câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Người anh cả, người đã từng ăn cơm nắm muối mè với Aprilia, người đội trưởng En Capitano, cũng như là người đã đỡ đầu cho Jorge Martin là Alex Espargaro, cũng đã đổ thêm dầu vào lửa khi mà nói là Aprilia không biết đang nghĩ gì mà lại giữ lại một tay đua không còn muốn thi đấu cho đội đua đó nữa. Dĩ nhiên là những phát biểu của Alex, biệt danh mà chúng ta hay gọi là anh Mõm, thì khá là hợp lý. Khi mà trái tim đã ở một nơi khác rồi thì cho dù ở bên người hiện tại thì cũng rất là khó để mà toàn tâm toàn ý, đúng không anh em? Nên là lời của Alex thì hợp lý, nhưng mà mình nghĩ là cũng không nên phát biểu trong cái hoàn cảnh nhạy cảm như vậy. Aprilia đã cho Alex vị thế của một tay đua factory, có nghĩa là đi bằng máy bay riêng, rồi có rất là nhiều những điều khoản, những quyền lợi đi kèm mà chỉ có những tay đua factory mới có mà thôi. Và Aprilia cũng là hãng xe đã cho Alex 3 chiến thắng duy nhất trong sự nghiệp MotoGP. Cho nên là kiểu như Alex phát biểu một cách rất là ngáo ngơ, một cách không có hợp lý vào cái thời điểm hiện tại. Và Alex cũng là người đã đưa Jorge Martin, nói chung là có công lớn trong việc đưa Jorge Martin về với Aprilia. Nhưng mà thay vì cố gắng vun vén cho hai bên thì Alex lại đổ thêm dầu vào lửa, giống như là kiểu thôi bây giờ đường ai nấy đi cho nó nhanh, chứ bây giờ mà cứ tiếp tục như vậy thì rất là khó cho hai bên. Chưa dừng lại ở đó thì lúc đầu video mình có nói là Honda đang là một lựa chọn, đang cân nhắc xem xét. Rồi Alberto Puig của Honda cũng tiếp tục phát biểu luôn. Đó là Honda chỉ ký hợp đồng và chỉ nói chuyện với các tay đua mà thôi, còn họ sẽ không nói chuyện với các đội đua hay là các hãng xe. Tại vì họ ký với các tay đua. Nếu các tay đua free, không có ràng buộc, không có bất cứ một cái níu kéo nào ở khía cạnh luật pháp, hợp đồng này kia, thì Honda sẽ nói chuyện với tay đua đó và sẽ cân nhắc để ký hợp đồng. Nên là bây giờ mọi chuyện nó rối tung rối mù lên, không biết sẽ như thế nào trong thời gian sắp tới, vì ai cũng muốn điều mà mình muốn. Chẳng hạn như Jorge Martin muốn rời khỏi Aprilia, cho dù là chưa thi đấu một trận nào gọi là hoàn chỉnh cả. Sau đó thì Honda cũng muốn một tay đua có thể là nâng tầm dự án MotoGP của mình. Aprilia thì muốn giữ lại tay đua họ đã rất là khổ tâm và mệt mỏi và rất là nỗ lực để đưa về. Theo mình thì cuộc hôn nhân giữa Jorge Martin và Aprilia giống như là một cuộc hôn nhân vội vàng.
Và trong thời gian ban đầu sống cùng nhau á, mặc dù đã rất là vội vàng rồi nhưng mà cả hai bên cũng không có một cái sự thông cảm cho nhau. Nói như vậy cũng không công bằng cho Aprilia. Aprilia đã rất là cố gắng rồi, nhưng mà Jorge Martin kiểu như là vội vàng quá, ký hợp đồng để mà thỏa mãn được giấc mơ một tay đua factory mà thôi. Còn lại kết quả thì như anh em cũng đã biết rồi, từ đầu mùa giải đến giờ không có một cái hình ảnh hoặc là một cái video nào của Jorge Martin. Bây giờ anh em dự đoán tương lai của Martin và Aprilia sẽ đi đâu về đâu? Cả hai có đem nhau ra tòa hay không? Thì anh em hãy để suy nghĩ của mình vào trong phần bình luận của video này nha. Cảm ơn anh em rất là nhiều và chúc anh em một buổi tối tốt lành. Và sau khi xem xong video này, chúc anh em ngủ ngon.